Yeah, what you doing? I done- New toy, so what? New toy, yes. Okay. I just bought this. Data Oh, Theta hard case. hard case From a Ricoh TH-1. camera. For your Ricoh camera. Yeah, 360 Okay. camera. Let's go over right. Right. Okay. Now open the box. Covers this. Okay. Yeah. Okay. Okay. Open the box. Okay. Take it out. Lift. Hello các bạn. Bà xã hôm nay xài tiền nữa rồi nè các bạn. Bà xã đi mua cái Ricoh Theta Theta để cái nắp cái bình này chống mưa trong này nọ. Kia đó rồi. Kia đó rồi. Put in here. Để đẩy để làm cái khi trời mưa hay này nọ. Open that là open first. Yeah, open it. Okay. See? Now you screw that one in there. Yes. Okay. Screw one in. Okay. Screw the bottom in. Các bạn đây là mình gắn vô như vậy nè. Đó, mình gắn vô như vậy. Turn over. Nó mình bật lên cho nó nhất. Turn on. Your big hand. Oh, here, turn on. Lay on. Oh, yes. Lay like that. Go nè. Yes. If it rainy or something. If it rains, yes. Put it Covers on the there. data. See? Okay. Turn it around too. Okay. Yeah, like that. Screw like that. Okay, Đó, now mình it's để như vậy đó. Đó, mình cầm đi á thì nó không có trời mưa, không có ướt. just screw in. Oh, very good. Oh, nice. In case the rain comes. And the cover. Oh, let's go over. Yeah, okay. Oh, nice. Yeah. Oh, yeah, on. Cho nó water nó đi. Cái máy này á là nó không có chống nước, cho nên mình phải mua cái đồ để mình bọc nó. Mình phải trời mưa đi chơi thác đó các bạn. Nó chơi thác á thì nó chơi thác thì nó không có bị nước mưa. Ở đây mình có thể gắn vào trong cái tripod rồi cái đồ cắm gì của mình nữa. Okay, thank you. Everybody. Thank you. Theta, Ricoh Theta Right. TH-1.